Bài thơ Nữ Chúa của Anh, tác giả Trịnh Mạnh Hùng, diễn ngâm Mạnh Hùng. Cha mẹ sinh em phần má đào, tâm hồn bay bổng lại thanh tao. Công dung ngôn hạnh em lĩnh trọn, thục nữ Việt Nam đang tự hào. Việc nước việc nhà nặng hai vai, chữ tình chữ hiếu tròn cả hai. Thức khuya dậy sớm chăm con cháu, phụ nữ thời nay xưng chữ tài. Thủy chung trọn đời nghĩa sắt son, gánh vác cùng chồng việc nước non. Đâu quản thân cò đêm mưa gió, ngày tháng lo toan vẹn chữ tròn. Anh muốn hôn em đến vạn lần, ngày mai còn hái nụ tầm xuân. Đành thôi em nhé, xin gác lại Nữ Chúa của Anh phúc